Các bạn thì tiền tệ có trước hay là nợ có trước? Nếu như các bạn nghe mình nói về những cuốn sách về kinh tế học trước đây, ví dụ như là những cuốn như là Chiến lược tiền tệ này, những cuốn như là Lược sử kinh tế học, những cuốn như là Suy nghĩ như nhà kinh tế gia, hay là cả những tác phẩm kinh điển của Adam Smith như là Của cải của các quốc gia, thì chúng ta đều cho rằng là tiền có trước. Tức là ở trong những cuốn sách đó thì người ta sẽ giả định là cái nền kinh tế cơ bản ban đầu thì nó sẽ là hàng đổi hàng. Sau đó từ cái việc hàng đổi hàng vì nó quá bất tiện, ví dụ như bạn là một cái người bán bánh mì, bạn muốn mua thịt bò thì bạn phải đổi cái hàng của bạn qua một cái mặt hàng mà người bán thịt bò cần. Thì để mà giải quyết bài toán đó thì con người sẽ nghĩ ra cái việc là mình dùng một cái vật trung gian, tức là tiền, để mà có thể trao đổi qua lại, và người dùng cái vật trung gian là tiền đó để có thể trao đổi. Thay vì hàng đổi hàng thì chúng ta có thể dùng tiền mặt để nó có thể tiền hơn. Thì đó sẽ là những cái mà chúng ta sẽ được đọc trong những cuốn sách khác về kinh tế học. Nhưng vừa rồi thì mình có đọc một cuốn sách của tác giả David Graeber, cuốn Debt, nợ. Tên của nó là nợ sợi xích vô hình 5.000 năm. Thì trong cuốn sách này thì tác giả lại đưa ra một ý kiến khác, tức là tác giả cho rằng nợ và tín dụng lại có trước. Tác giả cho rằng cái việc mà mọi người thường hay nói là tiền có trước, tiền xuất phát từ cái việc hàng đổi hàng nó bất cập, và người ta suy nghĩ ra việc là sẽ dùng một cái vật trung gian để trao đổi, thì bản chất nó chỉ là cái giả định của những nhà kinh tế gia thôi, và không có một cái bằng chứng khoa học, một cái bằng chứng lịch sử cụ thể nào để có thể gọi là chứng minh được cái luận điểm đó cả. Và cũng ít người ta gọi là đánh đổ cái giả định này. Thì tác giả muốn viết nên một cái cuốn sách mà có thể đánh đổ được cái giả định này. Và trong cái cuốn sách nợ này thì tác giả David Graeber này, ông cho chúng ta thấy được một cái góc nhìn khác. Tức là với tác giả thì nợ và tín dụng thì nó sẽ có trước. Tức là trong những cái cộng đồng nhỏ thì mọi người khi mà có quan hệ mật thiết với nhau thì mọi người sẽ có một cái lòng tin tưởng vào nhau. Và khi mọi người có một cái niềm tin vào nhau thì mọi người sẽ không cần phải dùng tiền mặt để có thể giao dịch những cái hàng hóa trong nội bộ những cái cộng đồng nhỏ như vậy. Mọi người vì có cái lòng tin nên mọi người chỉ cần nhớ lại, ví dụ như là tôi nhớ cái người hàng xóm của mình đã từng cho tôi cái này thì sau này tôi sẽ trả lại cho họ cái đó. Thì với một cái góc nhìn như này thì tác giả cho rằng là cái lòng tin trong cái giao dịch thì nó có trước, tức bản chất nó chính là nợ và tín dụng có trước. Vì tác giả David Graeber là một nhà nhân học, tức là ông sẽ nhìn nhận mọi thứ ở nhiều góc độ khác nhau. Nó không chỉ là về kinh tế học, nó không chỉ là như những cái vấn đề lịch sử như những nhà sử gia, mà ông còn nhìn nhận ở nhiều cái khái niệm khác, những cái khía cạnh khác, kể cả triết học, kể cả những cái vấn đề khác. Thì trong cuốn sách này thì tác giả sẽ cho chúng ta thấy được là cái lịch sử khởi nguyên của nợ nó như thế nào. Tức là mọi người khi ở trong nhiều nền văn hóa khác nhau, nhiều cái quốc gia khác nhau trong cái thời cổ đại thì người ta đã coi nợ là một cái vấn đề ban đầu, là cốt lõi ban đầu. Ví dụ như những cái quốc gia như ở cái vùng Ấn Độ chẳng hạn, người ta sẽ có một cái nón nợ với thần linh, hay là ở những quốc gia Đông Á chúng ta có nợ với cha mẹ chẳng hạn. Thì tất cả mọi thứ đều quy về nợ, tức là nợ sẽ có trước tiền tệ. Và cùng với những phân tích của tác giả thì tác giả sẽ cho chúng ta thấy được là cùng cái quá trình phát triển thì nợ sẽ dần dần được thay thế bởi tiền mặt và hoặc là vàng, tức là những cái vật trao đổi trung gian đó. Thì với tác giả, ví dụ như trong một cái cộng đồng nhỏ thì chúng ta có thể có sự tin tưởng lẫn nhau, nhưng mà khi chúng ta phát triển lên một cái cộng đồng lớn á, hoặc là khi mà gọi là những cái người đứng đầu nhà nước muốn thực hiện những cái cuộc chiến tranh á, thì chúng ta sẽ mở rộng cái cộng đồng ra, và cái lúc này thì cái niềm tin nó sẽ bị sụp đổ, và chúng ta cần phải có một cái phương tiện để có thể gọi là dùng để mà giao dịch, hay chỉ vì cái lòng tin, tức là thay chỉ vì nợ và tín dụng. Ví dụ trong trường hợp này là khi những cái quốc gia người ta muốn đi chinh phục những cái vùng đất mới, người ta muốn phát động những cái chiến tranh, thì người ta cần phải có một cách nào đó có thể cung cấp được những bộ phẩm, cung cấp được những cái vật dụng cho quân đội. Thì cách làm ở đây đó là các nhà nước sẽ cố gắng tạo ra một cái đồng tiền và bắt buộc người dân trong cái quốc gia lãnh thổ của mình bắt buộc phải đóng thuế dựa theo cái đồng tiền đó. Và vì người dân cần phải đóng thuế cái đồng tiền đó cho nhà nước thì họ cần phải đi kiếm được những cái đồng tiền đó. Và nhờ vào cái lý thuyết như này thì đức vua người ta sẽ cung cấp tiền cho quân đội, và quân đội có thể dùng cái tiền đó để có thể trả lại cho những người nông dân, những người dân khi mà họ hành quân đến đó, và người dân có thể từ đó có thể bán những cái sản phẩm của mình cho cái quân đội, và cuối cùng lại dùng cái tiền đó để đóng thuế lại cho quốc gia, cho đức vua. Thì với bản chất ở đây đó là tác giả là quy về một cái mặt khác, đó là bản chất ở đây tiền nó cũng chỉ là một cái sợi xích vô hình giữa cái người dân với cái vương quốc của mình, tức là người dân đang bị nợ một cái gì đó cho cái vương quốc. Đó là lý do mà tác giả đưa chúng ta ra một cái hành trình về dưới cái góc nhìn đó là cái lịch sử của chúng ta xảy ra hầu hết mọi thứ đều dựa trên nợ. Từ đây thì tác giả cho chúng ta thấy được là nợ nó giống như là một cái công cụ để những nhà nước có thể gọi là kiểm soát được mọi thứ. Ví dụ như là
các đức vua thì có thể kiểm soát được người dân thông qua nợ. Những cái ông chủ thì có thể kiểm soát được những cái người nông dân thông qua nợ. Những cái nô lệ thì sẽ bị ràng buộc bởi những cái nợ thông qua rất nhiều những cái bằng chứng của tác giả trong việc đưa cho chúng ta tới những cái vùng đất xa xôi ở những cái giai đoạn khác nhau và những cái nền văn hóa khác nhau. Thì chúng ta có thể thấy được cái vấn đề đó là nợ đó nó xảy ra xuyên suốt trong cái lịch sử của loài người mình như thế nào. Tác giả cũng dành phần lớn cái nội dung của cuốn sách để có thể cho chúng ta thấy được cái sự thay đổi giữa một cái nền kinh tế từ nợ tín dụng trở thành một cái nền kinh tế về tiền mặt, và sau đó từ cái nền kinh tế tiền mặt lại trở về với một cái nền kinh tế tín dụng trong suốt cái lịch sử của loài người như thế nào. Nó trải dài từ cái thời cổ đại cho đến cái thời hiện tại, trải qua rất nhiều cái biến cố, rất nhiều cái biến động, những cái mốc lịch sử rất là quan trọng trong cái lịch sử loài người. Và tác giả dùng nó để có thể phân tích được cho chúng ta thấy được là cái sự chuyển dịch giữa một cái nền kinh tế từ nợ và tín dụng qua nền kinh tế tiền mặt như thế nào, và từ một cái nền kinh tế tiền mặt nó là chuyển ngược về nền kinh tế tín dụng như thế nào. Ví dụ ở thời hiện tại đi thì tác giả cho rằng chúng ta đang sống trong một cái thời đại gọi là thời đại nợ và tín dụng. Tức là sau cái sự kiện năm 1971 tổng thống Nixon từ bỏ bản bì vàng và chuyển qua cho đồng đô la là không có gắn với bản bì vàng, thì tác giả cho đó chính là cái điểm mà khiến cho cái kỷ nguyên chúng ta đang sống là một cái kỷ nguyên chúng ta đang sống trong cái nợ và tín dụng. Về bản chất đồng tiền đô la bây giờ là một cái đồng tiền pháp định, nó là một sự tin tưởng vào một nền thể chế chính trị của Mỹ. Thì hầu hết những cái này thì chúng ta đã được đọc trong nhiều cuốn sách khác rồi. Mình không cần phải nhắc lại ở trong video này nữa. Cuốn sách này nó không chỉ là một cuốn sách chỉ nói về kinh tế, về nợ, về tiền tệ, mà nó còn nói nhiều mặt khác trong cái xã hội loài người mình. Những cái vấn đề liên quan đến triết học cũng được đề cập rất nhiều trong cuốn sách này. Ta đã đưa ra những câu hỏi, ví dụ như tại sao chúng ta có nợ thì chúng ta phải trả nợ chẳng hạn. Rất nhiều những cái triết lý khác cũng được tác giả bàn luận trong cuốn sách này, mà mình nghĩ nếu như các bạn ít nhất là phải có kiến thức về kinh tế học trước thì mới nên đọc cuốn sách này. Vì cuốn sách này nó không phải là một cuốn sách mà mình nghĩ là đơn giản để đọc đâu. Vì ít nhất chúng ta phải có những cái kiến thức cơ bản về kinh tế, chúng ta phải có những cái kiến thức cơ bản về lịch sử thế giới, thì đọc cuốn sách này chúng ta mới hiểu được. Vì trong cuốn sách này tác giả đưa chúng ta qua rất nhiều cái sự kiện, qua rất nhiều những cái lý thuyết về kinh tế mà bắt buộc chúng ta phải nắm được kiến thức cơ bản thì chúng ta mới có thể hiểu tác giả đang muốn giải thích về vấn đề gì. Vậy nên các bạn nào mà đã có sẵn kiến thức cơ bản về kinh tế học rồi, có kiến thức về lịch sử loài người mình rồi, ví dụ như các bạn đọc những cuốn lịch sử loài người, các bạn đọc những cuốn như Súng Bi Đồng Và Thép, các bạn đã có sẵn một cái nền kiến thức như vậy rồi thì và muốn tìm hiểu hơn về kinh tế học, muốn hiểu hơn về một góc nhìn khác về cái nền kinh tế học của lịch sử loài người mình từ cái thời cổ đại đến thời điểm hiện tại, thì đây là một cuốn sách rất đáng đọc. Nhưng mình nhắc lại, nó không hề dễ đọc đâu. Nó rất là dài nha, 520 mấy trang, 540 mấy trang thì vậy. Nhưng mà kiến thức trong này rất hay, trải dài ra rất nhiều lĩnh vực khác nhau, và có rất nhiều những cái câu hỏi rất hay của tác giả đặt ra để chúng ta ít nhất là chúng ta có thể nhìn lại những cái câu hỏi này và có thể có một phần nào đó suy ngẫm lại về những cái kiến thức chúng ta đã được đọc trước đây. Thời điểm hiện tại thì khi chúng ta đọc về những cuốn sách khác thì nó sẽ đầy rẫy những cái kiến thức kinh tế học mặc định là tiền được tạo ra từ việc hàng đối hàng. Nhưng mà cuốn sách này ít nhất thì nói cho chúng ta có một góc nhìn khác, thay vì chúng ta cứ cố mãi bám chất vào một cái lý thuyết mà tất cả những nhà kinh tế học khác đã vẽ ra cho chúng ta. Thì đây cũng là một cái điểm hay của cuốn sách này. Thì ok, đó là những review nhanh của mình về cuốn Nợ của tác giả David Graeber. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.